Mến chào các bạn. Chúc các bạn luôn ăn vui và hạnh phúc. Hôm nay là ngày nghỉ lễ của chúng ta. Vậy có một trải bài đối với chúng ta, đó là hôm nay đúng là ngày mùng 1 tháng 5. Do vậy mà chúng ta có trải bài đó là tháng 5 của bạn ra sao. Thế thì chúng ta thấy rằng ngày nghỉ lễ chúng ta cũng có những cái cuộc hội ngộ đi chơi. Nhưng mà chúng ta cũng biết là trong tháng này của chúng ta có những sự kiện ra sao về tiền tài, về tình cảm, và có những sự kiện nào nổi bật thì hôm nay Huệ sẽ đọc cho chúng ta nhé. Thế thì hôm nay chúng ta cũng có 2 tụ bài để các bạn lựa chọn. Hôm nay Huệ cho chọn vòng đá các bạn nhé. Vòng đá của chúng ta này, tụ số 1, tụ số 1 và tụ số 2. Tụ số 1, tụ số 2 các bạn lựa chọn theo màu sắc hoặc là theo trực giác của chúng ta, đó là chúng ta hút về đâu thì các bạn lựa chọn đó nhé. Vậy các bạn đã chọn tụ xong rồi. Tụ số 1 của chúng ta đây nhé. Để đây tụ số 2 chúng ta đợi chút nhé. Huệ sẽ check năng lượng của các bạn tụ 1 trước. Mến chào các bạn tụ số 1 đã đến với kênh của Huệ Hoan Hỷ. Bạn nào mà lần đầu tiên biết đến kênh của Huệ thì chúng ta hãy đăng ký kênh. Và nếu như chúng ta nghe, chúng ta thấy hợp năng lượng với chúng ta thì chúng ta bình luận ở phía dưới nhé. Còn những bạn nào mà chúng ta cảm thấy rằng chúng ta chưa cùng năng lượng và chúng ta có thể có những điều gì đó thì các bạn có thể chuyển qua những video khác. Bởi vì chúng ta cần phải có năng lượng thì chúng ta mới có được cái giá trị nó tương đồng nhau các bạn nhé. Và Huệ cũng mới có thêm những video ngắn trong vòng 2 đến 3 phút để chỉ cho ra những cái truyền dẫn những thông điệp của vũ trụ đến với chúng ta. Thì các bạn mỗi một ngày Huệ sẽ ra một video ngắn như vậy. Bởi vì Huệ cũng rất mong muốn được là kênh dẫn truyền, nên là Huệ sẽ có những video ngắn để giúp cho các bạn đón nhận thông điệp một cách nhanh nhất nhé. Còn nếu các bạn muốn chữa lành và muốn câu chuyện của mình thì các bạn phải xem video dài này thì các bạn mới hiểu rõ được vấn đề. Trước hết là check năng lượng của các bạn tụ số 1 trước. Năng lượng của các bạn tụ số 1 này. Để tụ số 1 của chúng ta ở đây. Năng lượng của các bạn tụ số 1. Các bạn tụ số 1 của chúng ta. Trong hiện tại bây giờ thì Huệ nhìn thấy năng lượng của các bạn tụ 1 của chúng ta, đó là các bạn đang có một cái tâm thái năng lượng nó cũng ở cái sự, có nghĩa các bạn đang có một cái sự ngừng nào đó, ngừng nghỉ gì đấy. Các bạn đang hướng mình đến một cái sự hướng vào bên trong của mình nhiều hơn rồi đấy. Các bạn nhìn thấy rằng năng lượng của chúng ta đã có cái sự hướng vào bên trong, biết cách nhìn, biết cách yêu thương, biết cách trân quý giá trị con người của mình. Các bạn đã biết nghỉ ngơi, rồi các bạn đã biết những điều mà các bạn cảm nhận là các bạn cần phải cho bản thân mình những giá trị phù hợp. Thì đây chính là những năng lượng mà các bạn đang có. Và các bạn ở tụ số 1 của chúng ta cũng có một cái điều nào đó trong cuộc sống và trong thời gian gần đây các bạn đã có sự kết thúc nó đi. Kết thúc nó đi để các bạn cảm thấy rằng giống như là buông đi cho nhẹ lưỡi, cho nhẹ tấm lòng ấy. Các bạn đã biết kết thúc nó đi rồi. Đó, có thể là về công việc hoặc về tình cảm nhé. Các bạn cứ xét như vậy. Thế thì tâm thái của các bạn nổi trội ở đây, đó là các bạn biết buông những cái điều mà nó không phù hợp. Các bạn biết nhìn vào bên trong của bản thân mình. Và các bạn biết tĩnh tại hơn, biết tự bằng lòng với chính bản thân mình hơn. Và các bạn lại có những cái điều mà các bạn cảm thấy rằng chính bản thân của các bạn, cái niềm vui của các bạn nó đến từ bên trong. Đó, các bạn tự sung túc với chính cái cuộc sống của các bạn đây. Đó, và các bạn đã biết buông đi những cái giá trị không phù hợp để các bạn có cái giá trị mà nhẹ lòng hơn, sung túc hơn trong chính bản thân mình. Và các bạn cũng đang chuyển hóa rồi nhé. Các bạn là tụ 1 của chúng ta này, năng lượng của các bạn chuyển hóa. Chuyển hóa ở đây là gì? Ở đây là các bạn đã biết quay vào bên trong của mình.
Đó, đây 2 lá bài quay về bên trong của mình này. Các bạn đã biết quay về bên trong để giúp cho các bạn nhìn rõ, thấu rõ giá trị của bản thân mình, biết yêu thương, biết trân quý và biết lắng nghe. Đó, đấy là những năng lượng rất là tốt các bạn nhé. Khi chúng ta đã có sự tĩnh tại, chúng ta đã biết mọi thứ xuất phát từ bên trong mình, thì các bạn sẽ biết được một điều, đó là các bạn sẽ biết đi chăm lo, tu dưỡng cho giá trị bên trong của mình. Đấy là giá trị mà bền vững với chúng ta nhất. Thì mình nhìn thấy rằng các bạn tụ số 1 của chúng ta, hôm nay các bạn có cái năng lượng rất là tốt như vậy nhé. Đó, và các bạn cũng đã thấy rằng khi chúng ta đã biết quay vào bên trong để chăm sóc cho, yêu thương cho tâm và thân của mình, thì các bạn sẽ gạt bỏ đi. Các bạn sẽ gạt bỏ đi những cái dây vướng mắc ở bên ngoài nhé. Các bạn sẽ gạt bỏ đi cái dây vướng mắc ở bên ngoài. Và các bạn cũng có thể là buông bỏ đi những cái sự không phù hợp nữa. Như vậy 2 cái điều mà chúng ta đã gạt đi được để chúng ta chuyển hóa sang những cái tâm thái tốt như thế này là các bạn đã lên một cái trường năng lượng rồi đấy. Hôm nay tụ 1 của chúng ta lên năng lượng của chúng ta rồi các bạn nhé. Như vậy năng lượng của các bạn như vậy thì các bạn trong tụ 1 của chúng ta hãy đón nhận nhé. Chúng ta hãy đón nhận năng lượng của chúng ta. Bây giờ Huệ sẽ xem cho chúng ta về vậy năng lượng như vậy thì cái điều mà các bạn đang được đón nhận trong tháng 5 của chúng ta này về tiền tài. Huệ muốn xem tiền tài trước các bạn nhé. Tiền tài của chúng ta. Tiền tài của các bạn tụ số 1 trong tháng 5 này. Khi các bạn nghe năng lượng của mình thì các bạn sẽ biết được mình đã đi trên cái cuộc hành trình mà phát triển tâm thức của mình đến bao nhiêu. Bởi vì con người ta sinh ra thì bao giờ chúng ta cũng được đồng hành phát triển tâm thức của mình bên trong. Chỉ khi nào chúng ta nhận ra được giá trị bên trong của bản thân mình thì các bạn mới có được cái cuộc sống mà các bạn cảm thấy rằng nó sẽ yên vui. Đó. Còn nếu chúng ta cứ buông những cái thứ bên trong mà chúng ta đi tìm kiếm những thứ bên ngoài thì cuộc sống của chúng ta luôn có cái sự chạy theo vất vả và nó mang lại cho chúng ta rất nhiều những cái điều rắc rối, hỗn loạn ở bên ngoài. Đó. Thế thì bây giờ chúng ta xem cái năng lượng của các bạn như vậy thì tiền tài tháng 5 của các bạn tụ số 1. Tiền tài tháng 5 của các bạn tụ số 1 của chúng ta. Tiền tài tháng 5 của các bạn tụ số 1 của chúng ta. Trong đây thì họ nhìn thấy rằng tiền tài của các bạn trong tháng 5 thì các bạn có những cái nguồn năng lượng của tiền. Có nguồn năng lượng của tiền. Khi chúng ta trải bài về tiền tài thì nó lại có ẩn chứa trong đó là cả về tình nữa. Nhưng mà Huệ đọc tiền tài trước. Các bạn thấy rằng khi chúng ta đã có những cái công việc hoặc sự nghiệp của các bạn, nó đã có một sự gieo hạt rồi và bây giờ nó đang nảy mầm rồi các bạn nhé. Công việc của các bạn có thể vẫn tiếp tục và các bạn đang có sự phát triển về công việc. Các bạn đang có sự phát triển về sự nghiệp của bản thân các bạn. Và các bạn đã biết cắm cây xuống đúng cái mảnh đất của mình để các bạn thấy rằng cây nó đã nảy mầm rồi. Nảy mầm rồi có nghĩa là chúng ta đã gieo những hạt mầm xuống đất mà chúng ta cảm thấy rằng đó là nơi đất tốt. Và chúng ta thấy rằng tiền của chúng ta ấy, nó sẽ về đây, các bạn sẽ nhìn thấy rằng nó sẽ về. Khi nó sẽ về bởi vì chúng ta đã biết gieo hạt rồi thì nó sẽ về và tiến tới tiền của các bạn nó có sung túc các bạn nhé. Các bạn sẽ đạt được giá trị tiền trong tháng 5 này của chúng ta này. Có nghĩa là chúng ta ổn định, nếu như bạn nào đang làm công ăn lương thì các bạn ổn định về tiền. Đó, có nghĩa là tiền của chúng ta vẫn như vậy hoặc có thể thêm phần thưởng nữa. Thế nhưng mà chúng ta nếu những người làm về kinh doanh thì các bạn tháng 5 này các bạn cũng vẫn ổn định và các bạn có thể thu thêm về lợi nhuận của chúng ta nữa. Bởi vì nó có cái lá kỵ sĩ gậy này, có nghĩa là một cái nguồn năng lượng tốt, một cái nguồn năng lượng mang lại cho chúng ta những cái thành tựu các bạn nhé, biết gieo trồng, có thành tựu và nó vươn tới cái sự ổn định và sung túc. Đó, vậy tháng 5 của chúng ta này vẫn ổn định về tiền tài. Đấy, nhưng các bạn chú ý là chúng ta cần cân nhắc tiền đến với chúng ta nó cũng chính là giá trị công sức của mình. Đó, vậy nếu như chúng ta cân nhắc về cái vấn đề chi phí, cân nhắc về vấn đề chi tiêu thì các bạn sẽ có một cái sự cân bằng. Còn nếu như chúng ta nhìn thấy đây, ở phía sau của chúng ta
hoặc là chúng ta sẽ tiến tới này, chúng ta sẽ có những cái sóng gió về cái việc mà phát triển về tài chính. Nhưng nếu chúng ta không biết gì, chúng ta không biết cân bằng, chúng ta không biết cân nhắc, thì chúng ta có thể có những cái chi phí của chúng ta nó mang tính chất là không được trọn vẹn, mà chi phí này có thể nó mang lại cái sự mất mát đi chúng ta đấy. Vậy các bạn nhớ có cái lá bài này chúng ta cần cân nhắc một cách kỹ. Có thể những cái trong tháng 5 này có thể có những cái thông tin đến để cho chúng ta phải đầu tư, hoặc là cho chúng ta phải bỏ một số vốn ra. Thế nhưng các bạn cần phải cân nhắc để xem cái nguồn đó nó có ra sao thì chúng ta hãy nhé. Bởi vì tiền tài của chúng ta có ổn định rồi. Đấy. Vậy khi chúng ta có ổn định rồi mà chúng ta biết trân quý nó, chúng ta biết giữ để cho chúng ta có được với cái sự gọi là đầy đủ rồi, thì các bạn sẽ biết là chúng ta cần phải chi phí như thế nào. Có nghĩa là những cái việc chi phí của chúng ta cần phải thật cân nhắc các bạn nhé. Chi phí hoặc đầu tư nào đó. Đấy. Thế thì đấy là về tiền tài của các bạn. Thế còn khi Huệ nói về tiền tài và tình yêu thì các bạn nhìn thấy đây. Cái lá bài này nó sẽ nói rằng cái vấn đề mà chúng ta vừa ấy nói rằng kết thúc này, vừa ấy tháo ra cái ràng buộc này nó là cái gì, thì các bạn ở tụ số 1 chúng ta đó là tình, chứ không phải về tiền các bạn nhé. Tiền của các bạn rất ổn định này, rất ổn định, chỉ có cái là cần cân nhắc trong vấn đề chi tiêu, cân nhắc trong vấn đề mà chúng ta có thể sẽ có một cái mối đầu tư nào đó. Thế nhưng mà vấn đề tình của các bạn thì các bạn vừa kết thúc về một mối quan hệ làm cho các bạn quá tổn thương, làm cho các bạn đau và các bạn thấm. Đó nhá, chúng ta có thể kết thúc hoặc là chúng ta gạt bỏ nó đi, ngừng ngắt, hoặc là chúng ta không còn sức lực để giúp cho chúng ta có thể duy trì nó nữa. Đó, thì thực ra là cái việc này là chúng ta đã có thể kéo dài, mối quan hệ này có thể kéo dài rồi, nhưng chúng ta không có thể đồng hành cùng được nữa thì chúng ta sẽ ngừng và ngắt nó đi. Đó, ngừng ngắt nó đi. Và chúng ta đã có cái đét này có thể là kết thúc hoặc có thể là một sự chuyển hóa các bạn nhé. Kết thúc hoặc chuyển hóa, bởi vì nó ra những lá đau thương như thế này thì có nghĩa là nó cần phải kết thúc. Và cái sự cần phải kết thúc này là liên quan đến tiền, liên quan đến tình của chúng ta, liên quan đến tình của chúng ta các bạn nhé. Như vậy các bạn tụ số 1 của chúng ta về tháng 5 thì các bạn sẽ vượt qua, các bạn sẽ bước qua được cái gì? Bước qua được cái sự tổn thương về liên quan đến tình, các bạn sẽ bước qua được. Đó. Và các bạn sẽ biết gạt đi để các bạn trở về cái năng lượng của các bạn như thế này nhé. Đến tháng 5 các bạn có thể có những bạn thì đã vượt qua rồi, nhưng có những bạn thì tháng 5 vẫn tiếp tục để chúng ta vượt qua được cái đó. Bởi vì nó cũng khi chúng ta đứt một cái mối quan hệ nào đó thì chúng ta không thể là một sớm một chiều cái là chúng ta bảo buông là buông ngay được, mà chúng ta cái tâm của chúng ta, cái trí của chúng ta nó có thể nó vẫn còn đôi lúc nó vẫn còn lặp lại những cái suy tư, lặp lại những vấn đề. Thế nhưng mà chúng ta phải nghĩ rằng trong vấn đề đó, chúng ta đặt vị trí của mình vào đó, chúng ta tự hỏi bản thân mình xem. Đấy, các bạn biết tự hỏi bản thân mình xem là mình có hạnh phúc ở nơi đó không? Mình có hạnh phúc trong mối quan hệ đó không? Các bạn nhé. Thì các bạn sẽ đặt được câu hỏi như vậy thì các bạn sẽ có câu trả lời trong chính cái tâm trí của các bạn khi các bạn biết tĩnh lặng như thế này. Đó, mình có hạnh phúc ở trong đó hay không? Đó. Vậy đây chính là một trong những cái năng lượng mà các bạn tụ 2 của chúng ta nói về tiền tài của tháng 5 và nói về tình của tháng 5. Thế thì Huệ sẽ xem tiếp cho các bạn. Vậy về tình của tháng 5 này các bạn có một cái sự Huệ thấy rằng có thể những bạn đã có thể ngắt rồi nhưng nó vẫn trồi lên, bởi vì chúng ta vẫn có những cái dây dưa trồi lên một chút thì các bạn vẫn có những lúc các bạn sẽ vẫn tổn thương nhé. Các bạn có những lúc các bạn vẫn cứ bị tổn thương trong tháng 5 của chúng ta này. Các bạn vẫn có những cái cảm giác đó. Tuy rằng các bạn đã có biết quay về bên trong bản thân mình rồi, nhưng cái cảm xúc này có thể nó là một mối quan hệ nào đó để cho các bạn bị tổn thương. Đấy, bị tổn thương. Thì liệu các bạn khi cảm nhận được mình như vậy rồi thì các bạn có biết giúp cho bản thân mình vượt qua được hay không? Thì Huệ sẽ nhìn thấu hơn về cái mối quan hệ của các bạn nhé. Nhìn thấu hơn về mối quan hệ của các bạn. Còn về tài chính của các bạn thì các bạn yên tâm, các bạn vẫn cứ bình an và các bạn vẫn cứ đầy đủ so với tháng trước. Bởi vì các bạn vẫn đang có một cái sự ổn định về tài chính. Và các bạn chỉ cần cân nhắc một chút về vấn đề chi tiêu thôi, hoặc là đầu tư cái gì các bạn cân nhắc một chút nhé.
Đấy, về cái việc mà tình duyên như thế này thì Huệ sẽ coi các bạn xem. Đấy, liên quan đến tình duyên của các bạn đây, Huệ sẽ coi xem cái việc tình duyên của các bạn sao nó lại có cái lượng, các bạn có vượt qua được không? Các bạn nhìn đây, các bạn có vượt qua nhé, các bạn có vượt qua bởi vì các bạn đã nhìn rõ ra được vấn đề của mối quan hệ rồi. Đấy, các bạn đã biết rằng mối quan hệ này là mối quan hệ mà đã làm cho các bạn có nhiều những cái sự tổn thương lặp đi lặp lại, vòng đi vòng lại rồi. Và các bạn biết rằng là đó là một sự không chân thành ở đó. Không chân thành này ở đây có nghĩa là trong mối quan hệ của chúng ta có sự không chân thành, có sự không đeo mặt lạ ở đó, có sự đeo mặt lạ, có sự ngụy biện ở đó. Bởi vậy mà làm cho chúng ta khi nhận ra được vấn đề, chúng ta cảm thấy rằng rất tổn thương. Chúng ta bị như là ngàn kiếm đâm vào đấy, nó có 10 kiếm cao nhất thì nó đâm rồi, 3 kiếm đâm vào tim, 10 kiếm đâm vào thân. Như vậy các bạn rất là đau, các bạn rất là đau. Bởi vậy mà các bạn đã biết để các bạn vượt qua được các bạn nhé. Các bạn vượt qua được đây. Các bạn là một trong những người mà biết vượt qua được đây. Và các bạn sẽ quay trở lại với chính bản thân mình để chăm lo yêu thương cho mình. Và các bạn sẽ yêu thương những cái sinh vật xung quanh mình nữa các bạn nhé. Những bạn trong tụ 1 này, nếu các bạn muốn giải tỏa cái tâm lý của các bạn và các bạn muốn cho bản thân của mình nó được thanh tịnh hơn, thì các bạn biết lắng nghe bản thân mình và đi làm những cái việc nhỏ nhỏ thôi nhưng nó có giá trị rất lớn các bạn ạ. Ví dụ như chúng ta chăm sóc yêu thương những con động vật mà chúng ta nuôi, hoặc là chúng ta có thể ra ngắm thiên nhiên, hoặc là chúng ta có thể ngắm những cái giá trị mà chúng ta, ví dụ như là dòng sông, ngắm cánh đồng, rồi ngắm khu vườn, hoặc ngắm bông hoa, hoặc là chúng ta có thể chăm sóc yêu thương. Và đặc biệt nếu như các bạn biết đây là những sinh vật xung quanh mình rất là đang muốn chúng ta có cái sự, bởi vì tình yêu của chúng ta là cần phải lan tỏa. Chúng ta không chỉ yêu người đâu mà chúng ta cần phải yêu muôn vật nữa. Bởi vậy mà nếu như các bạn muốn cho cái tâm thái của mình nó tốt hơn, các bạn hãy đi phóng sinh. Cái sự phóng sinh và nuôi dưỡng động vật nó cũng chính là một tình yêu các bạn nhé. Để chúng ta trau dồi cái lòng yêu thương của chúng ta cao hơn, năng lượng chúng ta được nâng lên, thì các bạn sẽ không còn gặp những người mà người ta chỉ biết hút năng lượng của mình thôi, mà các bạn sẽ biết gặp cái người nó tương đồng với mình hơn, để các bạn trở thành những người tự sung túc yêu thương trong bản thân mình như thế này. Đó nhá, nếu như các bạn tụ số 1 nghe thấy thông điệp này, các bạn hãy để cho tâm thái của chúng ta nó được hạnh phúc, được bình an, thì các bạn hãy là người biết yêu thương muôn vật, ngắm cây, ngắm hoa, chăm cây, chăm hoa, hoặc là chúng ta có thể đi phóng sinh nhé. Phóng sinh giúp đỡ động vật hoặc là giúp đỡ con người các bạn nhé. Thì đấy cũng chính là những cái điều mà chúng ta gọi là làm tốt công tác của chúng ta các bạn nhé. Chúng ta làm tốt cái việc của chúng ta. Thế thì đây chính là những thông điệp của các bạn tụ số 1 về tiền, về tình. Nhưng Huệ nhìn thấy rằng cái nổi lên cái sự đặc biệt đó là về tình nhiều hơn. Về tình nhiều hơn. Thế thì Huệ sẽ chữa lành cho các bạn nhé. Chữa lành cho các bạn. Ngoài cái việc mà Huệ vừa chỉ dẫn rồi, theo thông điệp của vũ trụ đã chỉ dẫn cho các bạn rồi, thì bây giờ mình sẽ có cái sự chữa lành cho các bạn. Chữa lành cho các bạn, bởi vì đây là một trong những cái sự nổi bật của tháng 5. Thì nếu các bạn tháng 5 này chúng ta vượt qua được một cách hoàn toàn. Vượt qua không phải là cố ép cái thân của tâm mình là nó phải quên. Các bạn ơi, không quên. Mà chúng ta chỉ coi đó là bài học thôi, chứ chúng ta không quên nhé. Bởi vì làm sao chúng ta có thể quên được. Thế nhưng chúng ta chỉ có gì, nó không còn chân quý đối với mình nữa, thì mình rời, mình buông, và đó là bài học của mình. Thì các bạn sẽ biết được đó nhẹ lắm, nó không có nặng đâu. Đó, đây các bạn này, cái bài học của chúng ta và cái chữa lành cho chúng ta này. Đấy, chúng ta cần phải làm sạch. Chúng ta cần phải làm sạch. Huệ xin 3 thông điệp. 3 thông điệp chữa lành. Chúng ta cần phải làm sạch những cái phong ba bão táp đó đi. Chúng ta gọi đó là những cái bụi trần của chúng ta làm sạch đi nhé. Làm sạch cơ thể. Hãy là gạt bỏ tất thảy những cái giá trị mà nó ràng buộc và nó mệt mỏi với chúng ta gạt bỏ nó đi. Và các bạn cần phải gì? Người mà phải cùng với chúng ta nhìn về một hướng này thì chúng ta mới đồng hành được. Còn cái người mà chúng ta nhìn thấy đây đeo mặt lạ thì làm sao đồng hành được. Như vậy là chúng ta cần phải gì? Cần phải xác minh. Đấy, bây giờ chúng ta cần xác minh rằng người ta không cùng hướng với mình thì mình hãy biết gạt đi. Biết gì?
làm sạch đi. Cái đấy là cái quan trọng nhất nhé các bạn nhé. Chứ chúng ta đừng nghĩ vào rằng là họ đã từng yêu mình như thế này, chiều chuộng mình ra sao như thế này. Cái đấy không phải vấn đề, mà hai người có cùng một hướng nhìn hay không, có cùng chân thành với nhau hay không, đó mới là quan trọng nhá. Còn những cái hành động mà kia nó chỉ là cái bên ngoài ngụy biện thôi, bởi vì người ta có thể ngụy biện được mà. Đó nhé các bạn nhé. Vậy đồng hành cùng hướng là sao? Là chúng ta cần phải có quan điểm sống giống nhau, cùng phải có mục đích sống giống nhau, và chúng ta cần phải chân thành với nhau, thì đấy là gọi là cùng về một hướng. Vậy các bạn đây chữa lành bằng cách như thế này các bạn nhá. Gạt đi những cái thứ bụi bẩn của mình, và các bạn sẽ được tái sinh lại đây. Các bạn sẽ tái sinh lại nha các bạn tụ số 1 này. Trong tháng 5 này các bạn biết được thông điệp này, các bạn sẽ tái sinh lại con người của chúng ta. Đấy, tái sinh lại con người của chúng ta. Đấy, các bạn sẽ trở thành những người mà biết giá trị của bản thân mình. Vậy đó chính là thông điệp mà dành cho các bạn tụ số 1 của chúng ta cần chữa lành các bạn nhé. Và với cái năng lượng như vậy thì các bạn tụ 1 của chúng ta hôm nay Huệ cũng có một thông điệp dành riêng cho các bạn tụ 1 từ vũ trụ đến với các bạn đây. Đó, Huệ sẽ có thông điệp, Huệ chỉ xin duy nhất một thông điệp thôi các bạn nhé. Duy nhất một thông điệp thôi. Hôm nay thì tháng 5 này, thông điệp để giúp cho các bạn chữa lành về tình yêu thì các bạn đã nghe rồi. Nhưng mà trọng tâm mà vũ trụ muốn ban cho chúng ta về một thông điệp đối với bản thân của các bạn tụ số 1 hôm nay, thì Huệ sẽ xin một thông điệp thôi. Đó, các bạn nhìn đây. Các bạn nhìn về vấn đề của chúng ta, đó là chúng ta hãy hăng hái làm những việc cần làm ngay trong ngày hôm nay. Có nghĩa là mỗi một ngày là chúng ta sẽ gọi là ngày hiện tại đấy. Ngày hôm nay này, ngày mai thì cũng là ngày hôm nay của ngày mai này. Như vậy chúng ta gọi là hiện tại đấy, thì chúng ta cần hăng hái làm những việc đó ngay. Vậy nó rất tương đồng với lại những cái thông điệp là mỗi một ngày chúng ta cần phải hăng hái làm những việc mà chúng ta cần làm. Vậy chỉ có công việc chúng ta sẽ làm với cái tâm thái tích cực nhất, hăng say nhất, thì chúng ta sẽ gạt bỏ tất cả những cái giá trị mà nó còn làm cho chúng ta bị thấy rằng bận tâm các bạn nhé. Đấy, đây là cần hăng hái làm ngay những việc cần làm trong ngày hôm nay. Vậy trong tháng 5 của chúng ta có 31 ngày. Đấy, các bạn hãy làm đủ 31 ngày với những cái tâm thái là tích cực, hăng say và làm những việc cần làm. Còn những việc mà chúng ta không cần, chúng ta hãy biết gạt bỏ nó đi nhé. Không, gạt bỏ nó đi để chuyên chú vào này. Và đây là những cái thông điệp mà Huệ muốn thông qua Huệ hoan hỉ thì vũ trụ đã ban tặng cho các bạn đấy nhé. Thế thì Huệ cũng rất cảm ơn các bạn tụ số 1 rất nhiều. Đó, bạn đã nghe và có thể các bạn sẽ có những cái giá trị bài học của chúng ta các bạn nhé. Đó. Và khi các bạn nghe rồi thì các bạn hãy biết mình nên làm những điều như thế nào. Và hôm nay thì Huệ thấy rằng các bạn tụ số 1 của chúng ta, năng lượng của các bạn cũng tương đối tốt rồi đấy. Đó. Và cảm ơn các bạn tụ số 1 rất nhiều. Giờ các bạn có cảm nhận như sao, các bạn hãy bình luận ở phía dưới nhé. Giờ chúng ta chuyển sang các bạn tụ số 2 của chúng ta đây. Này, các bạn tụ 2 của chúng ta đây nhé. Các bạn đã chọn cái thông điệp này. Đó, chọn đá này thì các bạn hãy cùng Huệ đi check năng lượng của các bạn nhé. Check năng lượng của các bạn tụ số 2 của chúng ta. Mến chào các bạn tụ số 2. Các bạn đã đến với kênh của Huệ Hoan Hỉ. Bạn nào mà chúng ta lần đầu tiên biết đến kênh của Huệ Hoan Hỉ thì các bạn hãy là người đăng ký kênh, ủng hộ cho Huệ. Và khi chúng ta nghe mà chúng ta cảm nhận những điều như thế nào thì các bạn hãy bình luận ở phía dưới nhé. Huệ rất vui khi các bạn đến và hữu duyên cùng với các bạn. Và trong Tarot thì các bạn biết được là tất cả đều là những thông điệp thông qua năng lượng kết nối với nhau. Do vậy mà khi các bạn nghe năng lượng của các bạn mà các bạn cảm thấy rằng nó đúng với hợp với năng lượng của tụ bài thì đó mới chính là chúng ta chọn đúng nhé. Còn không thì các bạn có thể chuyển sang tụ bài khác, hoặc là chúng ta chuyển sang video khác phù hợp với mình hơn nhé. Còn những bạn mà kết nối với nhau thì chúng ta phải có cái năng lượng nó tương đồng rồi các bạn nhé. Và sẽ check năng lượng của các bạn tụ số 2. Tụ số 2 của chúng ta. Năng lượng tháng 5 của chúng ta.
Thực sự là các bạn tụ 2 của chúng ta Huệ nhìn thấy đây, các bạn cũng là một trong những người mà đã biết gạt bỏ những thứ không phù hợp với mình rồi. Năng lượng của các bạn ở tụ 2 của chúng ta cũng rất là đẹp đấy các bạn ạ. Các bạn đã biết gạt bỏ những cái điều mà không còn phù hợp với mình, cởi bỏ những dây xiềng xích, cởi bỏ những cái bóng tối của mình, và chúng ta đã có sự biết lắng nghe bản thân mình rồi đây. Các bạn cũng có sự tĩnh tại, các bạn cũng có sự biết nhìn vào bên trong của mình rồi. Và các bạn có khi các bạn biết nhìn vào bên trong rồi thì cái gì của các bạn nó sẽ được trồi ra. Đó chính là trí tuệ của các bạn sẽ được trồi ra các bạn nhé. Có nghĩa là tĩnh lặng sẽ phát sinh trí tuệ. Đó, các bạn nhớ một thông điệp này, tĩnh lặng sẽ phát sinh trí tuệ. Bởi vậy mà khi các bạn biết lắng nghe, biết tĩnh lặng rồi thì trí tuệ của các bạn sẽ phát triển ra. Và khi trí tuệ của các bạn phát triển ra thì các bạn sẽ biết lựa chọn. Các bạn sẽ biết lựa chọn rằng sẽ cần phải cái gì ràng buộc với mình, các bạn sẽ cần phải rời nó đi. Đây, các bạn đang đánh một chuyến xe, các bạn rời đi đây. Và các bạn biết rằng bản thân của khi tĩnh lặng này, các bạn nhìn thấy cái con người bên trong của các bạn thật sự nó cần khát khao cái sự tự do, khát khao một cái điều đó là mang lại cho các bạn một sự sống, một sự phát triển, và nó phát triển ra từ bên trong của các bạn. Nên khi tĩnh lặng các bạn nhìn thấy rồi thì các bạn sẽ chuyển hóa nhé. Các bạn sẽ đi ra khỏi một cái vướng mắc nào đó đây. Các bạn đi ra khỏi một cái vướng mắc nào đó và cuộc đời của các bạn có một sự thay đổi. Ra lá dầu vua này có nghĩa là chúng ta có một sự thay đổi, một bước ngoặt của cuộc đời các bạn nhé. Có một bước ngoặt của cuộc đời. Bởi vậy mà khi các bạn có bước ngoặt của cuộc đời như thế này thì các bạn sẽ thấy rằng bản thân mình đã có sự trưởng thành về tâm thức. Như vậy các bạn tụ số 2 của chúng ta, nếu như các bạn nghe được thông điệp về năng lượng của bản thân mình thì các bạn suy ngẫm xem có đúng là bản thân mình đang bước ra khỏi một sự ràng buộc, bước ra khỏi một sự hỗn loạn và bước ra khỏi một vấn đề nào đó không còn phù hợp với các bạn nữa. Nhờ về cái sự tĩnh lặng của các bạn đã phát triển ra trí tuệ, và nhờ có trí tuệ này các bạn đã biết soi chiếu lại bản thân mình. Mình là một con người cần có sự tự do, cần có sự phát triển đúng với giá trị thực lực của bản thân mình. Do vậy mà bước ngoặt cuộc đời của các bạn đang được thực thi các bạn nhé. Bước ngoặt cuộc đời của các bạn đang được thực thi rồi. Như vậy đó là năng lượng của các bạn trong tụ số 2 của chúng ta. Thế thì bây giờ Huệ sẽ check luôn năng lượng của các bạn tụ 2 rồi. Thì bây giờ Huệ sẽ làm câu hỏi chính của chúng ta. Đó chính là tháng 5 này của các bạn như thế nào? Thế thì câu hỏi đầu tiên là tháng 5 này của các bạn như thế nào về tiền tài và về tình yêu các bạn nhé. Về tiền tài và về tình yêu. Và sự kiện nào sẽ nổi bật lên thì vậy sẽ tùy theo câu chuyện nổi bật của các bạn để sẽ cho các bạn các thông điệp tiếp theo nhé. Khi trải bài thì chúng ta tùy theo cái năng lượng chúng ta kết nối với nhau, nó sẽ ra những cái tình huống, ra những cái năng lượng thì chúng ta sẽ có tùy căn cứ vào nhé. Chứ không phải tụ 1 với tụ 2 của chúng ta nó đều cần phải trải qua câu hỏi thì như vậy, nhưng mà cái thực tế nó như thế nào thì các bạn hãy cùng. Đó, đây. Trong tháng 5 của các bạn tụ số 2 của chúng ta về tiền tài và về tình yêu của chúng ta. Tiền tài về tình yêu của chúng ta sẽ diễn ra như thế nào? Và sự kiện nào là nổi bật đối với chúng ta? Thì Huệ nhìn thấy rằng các bạn tụ số 2 của chúng ta, thực ra nếu như các bạn đã có gia đình, mình có hai nguồn năng lượng này. Nếu như các bạn đang có gia đình, có vợ, có chồng, có các con, thì các bạn vẫn đang có một cái cuộc sống về tiền tài của các bạn cũng rất là ổn. Tiền tài thì ổn, nhưng hai vợ chồng hoặc là mối quan hệ của các bạn nó đang có một vấn đề gì đó. Nó đang có một vấn đề gì đó. Về tài chính thì ổn nhé, nhưng mà về mối quan hệ, sự suy nghĩ giữa hai vợ chồng có vấn đề gì đó, nó trái ngược nhau. Các bạn nhìn thấy đây, trong một gia đình nhưng mà chúng ta đang có cái hướng nhìn ngược nhau. Đấy, những thành viên trong gia đình của chúng ta cũng đều nhìn đi các hướng khác nhau. Bởi vậy mà chúng ta đang bất đồng quan điểm nào đó. Đấy, tài chính thì không phải lo, nhưng mà chúng ta đang có một sự bế tắc trong
cái mối quan hệ của mình. Có thể hai vợ chồng đã bất đồng quan điểm, hoặc là có thể có những cái điều gì đến với các bạn để làm cho các bạn bị tổn thương rất lớn về cái tình cảm của các bạn nhé. Các bạn nhìn đây, tổn thương rất lớn về tình cảm của các bạn đây. Đấy, thì chúng ta nhìn các bạn tụ 2 của chúng ta từ lấy đến giờ, đó là do sự tổn thương về tình cảm của các bạn nhé. Do vậy mà các bạn cảm thấy rằng các bạn đang có sự mệt mỏi và bế tắc gục ngã đây về tình cảm nhé. Đó. Trong tháng 5 này của các bạn nó vẫn có sự kéo theo. Có nghĩa là nó đã kéo theo mấy tháng rồi, đến bây giờ nó vẫn kéo theo tiếp các bạn nhé. Vẫn kéo theo tiếp, nhưng các bạn biết rằng các bạn đã có một cái nguồn năng lượng như lấy. Các bạn đã biết có thể các bạn sẽ phải chuyển hóa đi, hoặc là các bạn sẽ có cách giải quyết để các bạn tính tại lại cách giải quyết của các bạn, để các bạn có thể là thay đổi một cái cuộc sống của chúng ta nhé. Đó. Thế còn về các bạn trường năng lượng thứ hai là các bạn chưa có gia đình, các bạn chưa kết hôn, thì cái mối quan hệ mà các bạn đang tương tác đó, thực ra là các bạn cũng là một cái người mà có cái năng lượng về tài chính. Tài chính của các bạn thì cũng ở mức cơ bản, hoặc là gia đình nhà các bạn có điều kiện nhá. Những bạn ở tụ số 2 của chúng ta, nếu như mà gia đình nhà chúng ta có điều kiện, hoặc là chúng ta cũng có tài chính rồi đó, các bạn độc thân hoặc các bạn chưa có gắn kết về hôn nhân ấy, thế nhưng các bạn cũng trải qua một mối quan hệ. Cái mối quan hệ đáng nhẽ các bạn nghĩ rằng nó sẽ là đi đến 10 tiền, đi đến cái gia đình hạnh phúc, ra đến gia đình sung túc ấm êm. Thế nhưng các bạn đã bị tổn thương nhau. Các bạn đã bị tổn thương nhau. Và ở đây những người trong tụ số 2 của chúng ta đây, nếu như năng lượng nam thì chúng ta là một vua cốc, một vua ly. Còn năng lượng nữ thì chúng ta là một nữ hoàng gậy. Do vậy mà chúng ta cái đỉnh cao năng lượng chúng ta cũng tương đồng nhau. Đấy, kể cả là vợ chồng hoặc kể cả là người yêu. Do vậy mà chúng ta vẫn có những cái hai người thì nhìn đi hai hướng khác nhau. Các bạn không nhìn về nhau. Đó. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta bất đồng quan điểm, bởi vì chúng ta không có cái hướng cách sống của chúng ta nó giống nhau. Đấy, thì chúng ta bị khác nhau về cái con đường đi. Nên các bạn thấy rằng tháng 5 này các bạn vẫn bị cảm xúc. Các bạn ở tụ số 2 của chúng ta, nó vẫn kéo theo cái cảm xúc đến tháng 5 nữa các bạn nhé. Cảm xúc về cái sự mất mát, về cái sự đổ vỡ, về cái sự bất đồng quan điểm đó nó vẫn còn. Và các bạn vẫn bị trồi lên cái cảm xúc là nhìn vào đau thương nhiều hơn so với nhìn về giá trị đang có. Đó nhá. Như vậy tháng 5 của chúng ta về các bạn tụ số 2 của chúng ta cũng trồi lên cái năng lượng về liên quan đến tình cảm nhiều nhất. Về tài chính các bạn cũng không có bận tâm nhiều, bởi vì các bạn nếu như mà có gia đình các bạn cũng sung túc trong tài chính. Và nếu như các bạn độc thân thì các bạn cũng có làm ra tiền tài, hoặc là các bạn có một gia đình, bố mẹ chúng ta có tiền tài rồi. Đó nhé. Thế thì chúng ta không bận tâm về tài chính lắm, bởi vì nó ra lá 10 tiền là sung túc rồi. Nhưng mà tất cả những cái mối quan hệ này nó đều liên quan đến cái cốc, cái ly của chúng ta này, có nghĩa là cái tình cảm của chúng ta đây. Đấy, tình cảm của chúng ta buộc chúng ta phải có một cái quyết định. Và khi hai người cùng có cái năng lượng mà chúng ta năng lượng cao nhưng ta lại không đồng quan điểm, thì chúng ta khó có thể mà hạ cái tôi của mình xuống được. Đấy, các bạn khó có thể hạ cái tôi của mình xuống được. Vậy các bạn hãy làm gì? Các bạn hãy biết là quay về bên trong của bản thân các bạn đây. Quay về bên trong của bản thân các bạn để nhận ra được giá trị của bản thân và để nhận ra giá trị của đối phương. Và họ nhìn thấy rằng với cái năng lượng như thế này, với tình huống xảy ra trong tháng 5 như thế này, thì các bạn sẽ biết vượt qua, bởi vì các bạn có cái sự khai thông trí tuệ rồi các bạn tụ 2 nhé. Còn đối phương của các bạn như thế nào thì các bạn có thể nghe để ngược trở lại. Nhưng chính bản thân của các bạn đang nghe tụ bài này, các bạn đã biết khai thông trí tuệ của bản thân các bạn rồi. Nên các bạn sẽ dùng chính cái sức mạnh của trí tuệ đó, các bạn xử lý vấn đề nhé. Sức mạnh của trí tuệ xử lý vấn đề, chứ chúng ta không dùng sức khỏe. Các bạn tụ 2 này rất thông minh nhé. Các bạn không dùng sức khỏe, có nghĩa là không giải quyết vấn đề bằng cái việc mà gọi là thể lực, mà chúng ta bằng trí tuệ của mình. Đó, đây các bạn nhìn đây. Đấy. Chúng ta dùng đủ cái sự khôn ngoan của bản thân chúng ta để chúng ta biết vượt qua được cái bế tắc này. Thế thì vậy sẽ xem, bởi vì với các bạn tụ số 2 này thì cái việc bế tắc của các bạn nó là do tình cảm. Thì vậy xem là trong tháng 5 này các bạn sẽ vượt qua ra sao nhé. Vậy xin 2 là bài nữa. Bởi vì là chúng ta
đến cái sự giải quyết như này thì Huệ sẽ nhìn ra được vấn đề rõ hơn. Nhìn ra được vấn đề rõ hơn các bạn nhé. Đây, chúng ta sẽ có cái sự giải quyết của cái tháng 5 của chúng ta có giải quyết được như thế nào. Thực ra là các bạn có được giải quyết nhé. Các bạn sẽ giải quyết được, bởi vì các bạn sẽ biết rằng nếu chúng ta cứ để cái tâm trí của chúng ta nó bị đau như thế này thì chúng ta sẽ không có thể làm được cái việc khác nữa. Đấy, bởi vì 9 kiếm 10 kiếm này, đây là đau tổng thể luôn nhé các bạn nhé. Nên là các bạn cứ để như này thì nó rất là mệt, mà nó không có thể giúp chúng ta làm được việc khác nữa. Thì các bạn đã biết rằng đây, các bạn đã đang cầm một cái vòng nguyệt quế này, có nghĩa là các bạn sẽ biết vượt qua. Các bạn sẽ có vượt qua được nhé. Vậy chị hỏi rằng vậy cái cảm xúc của chúng ta ở cái tháng 5 này chúng ta có vượt qua được cái cảm xúc mà đau thương mất mát, hoặc là chúng ta có cái sự mệt mỏi này không? Thì các bạn có nhé. Nó ra lá 6 gậy này, có nghĩa chúng ta có nhé. Dù nó là đau về tâm trí hoặc là đau về thân thì chúng ta vẫn vượt qua được các bạn nhé. Đó. Như vậy là đối với các bạn tụ số 2 của chúng ta, cái nổi bật lên của các bạn cũng chính là mối quan hệ. Mối quan hệ của chúng ta nó làm cho chúng ta bị nổi bật lên trong tháng 5. Đấy. Và hôm nay thì hỏi về tiền tài, thì tiền tài ở chúng ta đều ổn. Chúng ta đều ổn nhé các bạn nhé. Tiền tài đều ổn hết. Vậy mối quan hệ của chúng ta này, nếu như chúng ta có hai vấn đề. Một là trong mối quan hệ vợ chồng, hoặc là mối quan hệ của những người mà đang yêu thương nhau, thì chúng ta vượt qua như thế nào thì vũ trụ sẽ tặng cho chúng ta những cái sự nhìn rõ hơn về mối quan hệ của chúng ta nhé. Nhìn rõ hơn. Vậy chỉ nhìn thấy ở đây nó là bị trái ngược nhau về cái tư tưởng tư duy này. Đó. Thế thì xem tiếp xem là có cái điều gì ở trong mối quan hệ của chúng ta nữa. Trong các bạn tụ 2 này, thực ra là mối quan hệ của các bạn nếu như đã gắn kết vợ chồng rồi, nếu như là vợ chồng đang có những cái vướng mắc này, cái sự rời đi này không phải là sự buông bỏ về mối quan hệ đâu, nó không ra cái lá pháp luật, có chúng ta không có thể ly hôn hoặc là chúng ta ở đâu, mà chúng ta buông bỏ cái gì? Buông bỏ cái tôi của chúng ta xuống. Chúng ta vẫn là cái người đồng hành cùng nhau đây, nhưng chúng ta cần phải buông bỏ cái tôi của chúng ta xuống, buông bỏ những cái như vậy nói lúc nãy là chúng ta có những cái tôi rất cao. Đó, chúng ta cần buông bỏ xuống và chúng ta cần phải ngồi lại để chúng ta đây, giống chúng ta ngồi chung một thuyền rồi thì chúng ta ngồi lại để chúng ta xem vấn đề của mình là hai người cần phải tĩnh tại lại để dùng chính cái giá trị của bản thân mình để chúng ta sửa chữa mối quan hệ các bạn nhé. Đây vẫn ngồi chung thuyền mà, mối quan hệ này vẫn ngồi chung một thuyền. Tuy rằng có những sóng gió, có những lúc chậm, có những lúc nhanh, nhưng chúng ta vẫn ngồi chung thuyền mà. Đó nhá, vậy mối quan hệ này là chúng ta cần như vậy. Bởi vì sao? Đây lại là bài chúng ta giống nhau, chúng ta hút nhau. Hai bạn đều có cái tương đồng giống nhau, đó là cái bản ngã cao. Những cái ý kiến của chúng ta nó không được đối phương chấp nhận, và chúng ta cảm thấy rằng nó rất là đau khổ đó. Bởi vì chúng ta đang có những cái điều, đó là cái bản ngã, cái tôi, và những cái điều mà chúng ta cao lên, chúng ta đang soi chiếu lại cho nhau. Bởi vì chúng ta giống nhau nên chúng ta phải biết được là cái điều đó giống nhau là giống nhau về cái tôi, chứ không phải giống nhau về quan điểm suy nghĩ. Bởi vì đây trong gia đình thì các bạn thấy rằng hai người mỗi người nhìn hướng đấy. Đó. Cũng có cha già để có con nhỏ đây, nhưng chúng ta thấy rằng để cho họ rất buồn bởi vì chúng ta có trái chiều nhau rất nhiều. Thế còn trong mối quan hệ thì sao? Trong mối quan hệ yêu thương ấy thì các bạn có, trong mối quan hệ này các bạn vẫn có cái năng lượng là các bạn sẽ đi cùng nhau, nhưng các bạn cần phải biết rằng đây chính là mối quan hệ để soi chiếu cho nhau, để các bạn có sự gì gạt bỏ đi những cái không phù hợp với trong mối quan hệ này. Các bạn hãy, đây là một mối quan hệ mà chúng ta soi chiếu chính bản thân mình nhé, soi chiếu chính bản thân mình đây. Đó, và các bạn biết rằng cái trái tim của chúng ta yêu thương bao nhiêu thì chúng ta, người đối phương của chúng ta cũng sẽ đón nhận được. Còn khi chúng ta mà bị tổn thương trái tim thì đối phương của chúng ta cũng như vậy. Đấy, như vậy là hai cái nguồn năng lượng của tụ 2 này của chúng ta, mình phải thấy rằng cái vấn đề giải quyết của chúng ta không phải là rời đi một cách hoàn toàn, mà chúng ta chuyển hóa thôi. Đấy, chúng ta không có lá ngừng, ngắt, đét. Đó, mà chúng ta chỉ có gì thôi? Giải quyết vấn đề của chúng ta bằng cách là buông đi, rời đi những cái thứ không phù hợp nữa. Và chúng ta dùng chính cái sự mềm mỏng
trong trí tuệ của mình để chúng ta giải quyết vấn đề nhé. Đó, và chúng ta sẽ có sự chuyển hóa đây các bạn nhé. Khi chúng ta nhìn ra vấn đề này, chúng ta sẽ có sự chuyển hóa. Vậy cái năng lượng của cái mối quan hệ này nó cũng tương đối là phức tạp các bạn nhé, tương đối phức tạp. Nhưng chúng ta biết cách nhìn cùng nhau, nhìn về một hướng, cùng nhau vẫn biết rằng đi trên một con thuyền thì chúng ta cần phải có cái sự đồng hành bằng cái trí tuệ của chúng ta nhé. Trí tuệ của chúng ta đây, các bạn sẽ đồng hành nhé. Thế bây giờ hãy xem tiếp, vậy chữa lành cho các bạn bằng cách nào đây? Bằng cái thông điệp gì đây? Chữa lành cho các bạn bằng thông điệp gì đây để cho các bạn của chúng ta nhanh chóng thoát khỏi cái năng lượng của cái sự tổn thương này nhé. Đây, chúng ta cái lựa chọn của chúng ta nó rất là quan trọng, nó rất là quyết định đến cái lựa chọn đấy. Đấy. Đó, chúng ta nhìn thấy rằng có 3 cái lá bài chữa lành cho các bạn. Thứ nhất là các bạn biết lựa chọn. Ở đây giống như là cái lá bài chủ đạo của các bạn đây. Các bạn đừng nhìn vào những cái lỗi lầm của nhau, mà các bạn hãy nhìn vào những cái giá trị của nhau này, để chúng ta biết trung hòa nó. Đó nhá, thì đây là một sự lựa chọn đi. Chọn mà, chúng ta cần chọn. Cái thứ hai nữa là chúng ta hãy nghỉ thật sâu để cho chúng ta gạt bỏ hết những cái tâm thái mà chúng ta bực tức về nhau đi. Đây bảo là hãy ngủ đi, hãy ngủ thật ngon vào. Đấy, nhưng mà khi đang bực tức thì ngủ ngon cũng khó đúng không các bạn? Thế vậy chúng ta phải làm gì? Chúng ta cần phải khi đi ngủ hoặc là trước khi đi ngủ chúng ta đừng có nghĩ như thế này nữa, mà chúng ta hãy gạt bỏ nó đi để chúng ta thanh thản, gọi là thảnh thơi khi đi ngủ nhé. Thảnh thơi khi đi ngủ. Đây các bạn vẫn vắt tay lên trán để nghĩ thế này. Vậy chúng ta cần phải thảnh thơi khi đi ngủ. Và các bạn biết rằng mọi cái ước nguyện của các bạn đây nó ra những cái lá bài có cái sự hỗ trợ của các thiên thần đấy. Nên các bạn nhớ là rằng trong mối quan hệ của chúng ta này là những mối quan hệ liên quan đến cái sự gọi là gắn bó với nhau. Kể cả các bạn đang yêu hoặc là các bạn đã là vợ chồng rồi, thì nó là cái sự gắn bó với nhau, nên các bạn không rời theo cái cách của hiện tại như này đâu. Nhưng các bạn sẽ rời những cái gì? Rời những cái thứ không còn phù hợp với mối quan hệ nữa. Các bạn rời đi để các bạn chuyển hóa. Nó trở thành cái vòng đời của chúng ta, nó sẽ được thay đổi khi chúng ta chuyển hóa, chúng ta biết thay đổi nhé. Đó, bởi vậy mà các bạn tụ số 2 của chúng ta một mối quan hệ đang bị mệt mỏi thì các bạn hãy làm điều đấy ngay nhé. Bây giờ Huệ sẽ xin vũ trụ cho chúng ta một thông điệp để các bạn thực thi trong tháng 5 này nhé. Và hàng ngày thì Huệ vẫn có một cái gọi là thông điệp của vũ trụ thông qua một video ngắn. Nếu như các bạn mỗi ngày các bạn đón nhận và các bạn biết lắng nghe, rồi các bạn biết thực hành theo, thì tâm thái của các bạn sẽ chuyển đổi dần. Và lúc đó các bạn sẽ ngày càng tuệ được mở các bạn nhé. Bởi vì đó là những thông điệp mà vũ trụ ban tặng chúng ta thông qua kênh của Huệ Hoan Hỷ. Và đó nó cũng là một trong những sự chân thật, chân lý trong cuộc đời của mình. Các bạn cứ ngẫm nhé. Bởi vì khi Huệ đưa ra những cái thông điệp đó thì Huệ đã có những cái sự thấu hiểu. Các bạn nhìn thấy đây. Nhìn một con người. Các bạn nhìn về hình ảnh nhé. Các bạn nhìn thấy rằng có cái điều gì đó. Các bạn hãy sống ở thời hiện tại một cách khôn ngoan. Bởi vì các bạn biết rằng cái mối quan hệ của các bạn, cái tình yêu của các bạn nó là như vậy rồi, thì các bạn hãy sống ở thời hiện tại một cách khôn ngoan. Biết gạt bỏ đi những cái làm chúng ta đau khổ, cả hai đau khổ, thì chúng ta hãy lấy cái giá trị mà còn, cái giá trị còn của chúng ta ở đằng sau ấy. Chúng ta biết lật lại vấn đề, chúng ta biết tĩnh tại lại, không có đấu nhau theo cái kiểu như là hai hướng nhìn khác nhau mà cứ đấu nhau thì làm sao chung được. Mà chúng ta hãy sống ở hiện tại một cách khôn ngoan. Hiện tại là chính là cái khoảnh khắc mà chúng ta đang có đây này. Các bạn sẽ biết được là nó mang lại chúng ta những giá trị tốt đẹp như thế nào. Còn nếu như chúng ta cứ nhìn vào quá khứ, nhìn vào những cái mà làm cho nhau đau thì chúng ta sẽ mệt mỏi lắm các bạn nhé. Và các bạn sẽ chuyển hóa trong tháng 5 này các bạn nhé. Chuyển hóa để
cái mối quan hệ của chúng ta được trọn vẹn và chúng ta được hạnh phúc hơn nhé. Đấy, chúng ta nhìn thấy những cái lá bài chỉ dẫn chúng ta đây, các bạn có chuyển hóa được nhé, bởi vì nó ra cái lá 6 gậy là chúng ta sẽ thành công các bạn nhé. Vậy trên đây là tất cả những cái điều mà tháng 5 của các bạn đang bước tới và các bạn đang thực thi, thì các bạn sẽ nghe và các bạn sẽ thực hành nếu như các bạn cảm thấy rằng nó đúng với giá trị của bản thân mình, và mình cũng đang muốn hướng mình như vậy. Và cảm ơn các bạn Tự Hai rất nhiều. Và Huệ luôn có cái trải bài riêng với phí tùy tâm. Khi các bạn đón nhận mà các bạn thấy rằng câu chuyện của chúng ta nó chưa được giải quyết một cách cụ thể, hoặc là nó chỉ giống một phần thôi, bởi vì đây là trải bài chung, thì các bạn hãy liên hệ với Huệ nhé. Phí tùy tâm thì các bạn hoan hỉ ra sao thì Huệ luôn luôn có cái sự hoan hỉ cho đi từ tâm như vậy các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn ở các trải bài tiếp theo.